Ok, hello mọi người, welcome đến với buổi website review đầu tiên và cũng là video đầu tiên mình làm. Mình khá là bất ngờ khi mình post trên Facebook thì mình nhận được khá các bạn nhắn tin cho mình, gửi dự án cho mình để mình review. Thì trước khi mình bắt đầu review thì mình muốn nói cái tiêu chí đánh giá và cho điểm của mình sẽ dựa trên cái cách mà bản thân mình chấm điểm trên Awards trong thang điểm 10. Thì trong thang điểm 10 ở trong Awards thì 6 điểm là được Honorable Mentions, mình hay gọi là được giải khuyến khích. Thì thường là cho những trang mà mình đánh giá là mọi cái cơ bản, ví dụ như typo, spacing, animation ổn, đủ tốt, nhưng mà mình thấy nó chưa có một cái độ wow, hoặc là chưa có một hoặc là nhiều những cái chi tiết mà mình có thể bookmark lại. Còn 7 điểm trở lên là điểm để được save the day. Đó, thì thường những cái trang mà mình đánh giá, mình cho save the day là những cái trang mà mình thấy chắc chắn những cái cơ bản nó phải tốt rồi, và ngoài ra nó phải có những cái để mình có thể lưu lại, mình học hỏi, hoặc là một lúc nào đó mình quay lại, kiểu mình sẽ quay lại chứ không phải là vô một lần là thôi. Rồi thường là 7 tới 7.5 điểm là như vậy. Còn từ 7.5 trở lên là thuộc dạng là những cái web nó kinh khủng rồi, nó kiểu nó ấn tượng ngay từ đầu liền rồi. Đó, rồi 8, nói chung 7.5 trở lên là rất là kinh khủng rồi. Còn 8 thì mình cũng hiếm chấm những cái trang như vậy lắm. Thường là những cái trang như vậy là mình nghĩ là sẽ được save the month hay save the year. Ok, thì đó là cái cách mình sẽ chấm điểm ha. Mình sẽ review hết những cái trang các bạn gửi, sau đó thì cuối mình sẽ cho điểm. Ok, mình vô trang đầu tiên luôn ha. Ok, website đầu tiên mình review là website của bạn Sang ha. Ok, để mình review qua. Ok, website của bạn Sang ha. Thì mình đã review qua và mình sẽ đưa một vài cái cảm nhận cũng như là một vài cái kiểu suy nghĩ của mình. Nếu mà là mình thì mình sẽ improve nó bằng cách nào ha. Ok, thì trước hết là cái loading cho đi vô cái hero section á. Cái loading cũng ok. Thì nếu mà là mình sẽ tìm cách để connect cái loading với cái showreel này. Ví dụ như là cái listen này nó chạy ra thì cái cuối cùng nó sẽ là cái showreel và nó đi qua bên này, thì nó sẽ có một cái sự kết nối giữa cái loading tới cái trang đầu tiên, tới cái section đầu tiên ha. Và nhìn chung thì đánh giá layout thì mình hiểu cái style bạn muốn làm, nhưng mà mình nghĩ nó chưa tới á, cho nên là layout nó khá là rời rạc và nó không có một cái sự đồng nhất. Ví dụ như ở đây cái hero đi, mình thấy nó chưa có đủ, nó nói chung là mình chưa có đủ wow, mình không có thấy layout này tốt. Ví dụ như cái text này nó bị lệch lên trên và nó không có, ý là nó cũng không to hẳn mà nó nhỏ hẳn. Layout nó khá là rời rạc. Rồi cái phông này chỉ dùng ở đây thôi, chưa thấy dùng ở chỗ nào khác hết, cho nên là nó không có đồng bộ, nó không có kiểu, nếu mà dùng ở đây thì dùng xuyên suốt cả cái size luôn. Rồi những layout chỗ này nó cũng như vậy, nó cũng chỉ là list ra thôi. Và khi mà mình dùng layout mình cảm thấy nó chưa đủ tốt thì những cái khoảng trắng thì những cái white space này, spacing này nó sẽ thành, nó giống như là nó bị bỏ trống chứ không phải là để cho nó làm cái layout nó đẹp hơn. Ví dụ như là cái đoạn 1, 2, 3, 4 này thì 4 cái này thì mình có thể
cải thiện nó bằng, nếu mà là mình thì mình sẽ ví dụ như là mình sẽ cho những cái này nó to hẳn lên, không một design cho to lên rồi nó show cái này ra. Sau đó những cái này thì nó đóng, nó kiểu đóng mở đó, mình nhấn vô cái nào thì nó mở cái đó ra, rồi mình focus vô một cái nó to ra, nó cái layout nó sẽ có cái chữ to chữ nhỏ, chứ những cái size này nó gần như là nó đều nhau và nó chỉ dàn ra hết ở đây, nó không có cái tương tác, không có interaction nữa. Ví dụ như cái này mở cái này đóng thì mình sẽ có cái tương tác kiểu đóng mở, hoặc là làm một cái timer, mình hay làm một cái timer kiểu cái số 1 đang mở đúng không, sẽ có cái timer nó chạy ở đây tầm 5 giây thì nó tự động nó đổi qua cái tiếp theo. Thì làm như vậy thì cái section này nó sẽ vui hơn. Rồi mình có thể đưa icon hoặc là hình gì đó cho từng cái đúng không, kiểu đang mở cái số 1 qua cái số 2 thì nó sẽ đổi hình đó, thì nó sẽ kiểu nó sẽ upgrade hơn thay vì mình cứ list ra hết. Cái section này cái section này cũng chỉ list ra 4 cột và để trống một khoảng rất là to trên đây, mình nhìn tưởng nó bị lỗi hay cái gì đó, và nó chưa có, và khi mình làm layout nó không tốt á, nó nhìn nó sẽ nó không được đẹp á. Rồi cái process này đó mình có thể cho nó to hẳn ở đây luôn, mình explore thêm. Rồi spacing từ cái section này tới cái recent works này nó cũng không tốt á. Cái font size này chưa thấy dùng ở đâu hết, và cái heading này nó cũng nhỏ hơn cái này, nó không có đồng bộ đó. Thì khoảng cách giữa các section nó có thể mình tăng cái spacing lên để mình chia nó rõ ra. Rồi cái layout của cái word này, mình biết cái kiểu mà bạn muốn làm, nhưng mà nó khi mình làm chưa tốt đó, thì nó sẽ giống như là bị bug hơn. Và mình có thể kiểu một bên to hẳn và kiểu chiếm 2/3, chiếm này chiếm 1/3 thôi, thì nó sẽ ra hơn là như thế này thì nó không có được đẹp. Đó, spacing giữa các section cũng vậy, nếu là mình thì mình sẽ cho nó nhiều hơn. Rồi tới cái call to action, mình cũng không thích cái call to action này lắm, nó bị bọc ở trong cái frame này, và nếu mà là mình thì mình để to hẳn luôn, chiếm nguyên cái màn hình một cái call to action luôn. Mình những cái chữ này là mình cho to hẳn luôn, và thay vì mình làm cái button này thì mình cho cái chữ to này thành cái button, hoặc là nguyên cái section to này là cái cursor, mình làm một cái custom cursor, thì cái button là cái con chuột của mình nó sẽ đi theo khắp cái section này luôn, thì nó sẽ, mình thấy mình sẽ thích cái kiểu đó hơn. Như này thì nó, thứ nhất nhìn nó không có liên quan gì với cái chơi này lắm, nó không có liên quan lắm, nhưng cái này mình thấy nó không liên quan lắm. Ở đây có dùng cái phông giống ở trên. Cái footer thì cái chỗ này, cái effect này mình nghĩ nếu là mình mang luôn lên trên cái hero section nó sẽ ok hơn. Và cái background của cái effect này với cái footer nó lại không cùng màu, nên là nhìn nó cũng khá giống bị lỗi. Và cái footer này nó cũng khá là sơ sài á, bạn có thể để logo hay là làm gì đó cho nó đỡ sơ sài hơn. Cái này ok, cái này là page này là chỉ có một trang thôi. Một cái nữa là mình nãy mình có test trên cái màn 2K thì nó không có responsive tốt lắm, cho nên mình phải test trên Full HD đó. Thì bạn có thể xem lại cái responsive. Ok, đó là cái website của bạn Sang ha. Nếu mà là mình chấm điểm trên The Worst thì mình sẽ chấm khoảng
4 tới 4.5. Ok, bây giờ mình tới cái website tiếp theo. Ok, vào website tiếp theo là Nexora của bạn Đặng Trí. Ok, để mình review qua. Ok, mình đã review qua xong cái website của bạn Đặng Trí ha. Thì trước hết là mình khá là thích cái website này tại vì nó có một cái concept rất là rõ ràng, kiểu spaceship, hoặc là nó hơi không gian á, có mấy cái effect khá là hay kiểu như này thì nó làm cho cái concept nó rõ hơn. Thứ hai là nó có cả sound, có tiếng, có interaction, có animation tốt, đầu tư về phông rồi hiệu ứng. Ok, layout cũng ổn, có illustration rồi animation cho cả mấy cái này. Ok, đó là cái điểm mà mình thích. Rồi cái điểm mà nếu mà là mình sẽ sửa cái gì? Thứ nhất là nó là mình đã tắt sound rồi mà nó vẫn có cái tiếng, nó làm mình khá là khó chịu. Thứ hai là cái này nó bị, cái mask nó bị cắt, mình nghĩ cái này thì bạn cũng thấy rồi ha, cho nên là mình phải fix cái này. Thứ ba là mình nghĩ layout nó vẫn chưa đủ tốt. Bạn cũng có explore nhưng mà ví dụ như section này nó hơi giống cái trang của bạn sang hồi nãy không, nó mình làm cái này kiểu nó rời rạc á, nó mỗi cái nó nằm một góc quá, cho nên là layout bạn có thể cải thiện thêm. Cái đoạn này thì ok đó. Rồi những cái layout chỗ này nó không có align, mà nó hơi kiểu nó không có liên quan lắm á, nó rời rạc á. Mình có thể cho cái chữ này nó to hẳn ra, rồi cái này nó đi từ trên đây thay vì nó đi, còn nếu mà ở giữa thì ngay từ giữa chứ nó cứ bị lệch lệch. Rồi cái hình này là cái hình gì, nó giống như hình trái bóng, nếu mà bạn để cái hình phi thuyền thì nó có thể hợp lý hơn ha. Cái nữa mình khá là tiếc là mấy cái viền này nè, mấy cái viền mà chớp có cái hình vuông này nè, nếu mà đã đi theo concept rồi á thì nó có thể lúc mình animate ở lúc nó mới xuất hiện á thì nó sẽ từ giữa nó bung ra thành 4 góc này, để cho cái hình này nó ra thì nó sẽ ok hơn. Và có một cái nữa là mình thấy nó không có đồng bộ, ví dụ như là cái này, cái hình vuông ngay góc á, nó ngay giữa cái góc, nhưng mà ở dưới này nó lại nằm ở trong và nó không có nhấp nháy. Rồi trang about thì nó lại nằm hẳn bên trong luôn, cho nên là mình thấy nó không có đồng bộ. Nếu mà mình dùng một cái element này nó đồng bộ và mình đồng bộ luôn animation, đúng không, kiểu nó bung ra thì ra cái hình, rồi nó bung ra thì ra những cái text này, rồi cái footer đó nó bung ra thì ra cái đoạn text ở dưới footer thì nó sẽ đồng bộ hơn. Những cái chỗ này mình có thể improve, kiểu text nó to hơn này kia, rồi cho animation. Cái này không biết có animation không. Có ok. Mình có thể thử nhiều loại layout hơn, ví dụ cái này ngang rồi đúng không, thì cái này mình làm kiểu khác, cái này nó cũng kiểu ngang. Rồi cái section này mình khá là thích nhưng mà khá là tiếc, tại vì nó có một cái kiểu storytelling á, nó chuyển từng cục từng cái viền màu này thì
mình khá là tiếc là cái này lại bỏ vô trong cái box, nó lại không liên quan lắm. Nếu mà bạn để ở ngoài đây á, thì nó sẽ ok hơn, nó sẽ scroll ngang. Cái này nó active thì nó chạy ngang qua, hoặc là nó fade ngay tại cái cạnh này, cái chỗ này, nó sẽ ok hơn là bỏ vô cái box này thì nó không có liên quan lắm. Rồi cái cục này cũng vậy, cái cục mình có thể lấy cái tâm tròn ở giữa, nó sẽ là cái animation, nó chuyển từ cái hình này xuống hình này xuống hình này, nó xuống 4 hình ở đây, rồi nó hiện content ra ngay chỗ cái vòng lúc nó active. Khá là tiếc, mình khá là thích cái này. Cái transition này cũng hay đó, nó break cái layout ra thành nhiều kiểu. Ví dụ như là nãy mình nói nó, cái này nó đã ngang rồi đúng không, thì cái này nó nên là dọc hay gì đó, nói chung là theo một cái kiểu khác. Ở đây nó cũng scroll theo một cái kiểu khác đúng không, tại vì nó đi theo cái này mà storytelling theo cái viền này, rồi dưới đây nó lại đi dọc đó. Cái cách làm từ cái section trên này xuống đây nó khá là hay, nó có cái sự kết nối với nhau đó. Cái này như nãy mình nói đó, cái footer này, cái này có thể nó bung ra thì nó ra cái chữ này, nó sẽ ok hơn. Rồi nếu là mình cũng sẽ cải thiện hơn cái button này. Cái button này nó đã có concept rồi, thì mình có thể kiểu ban đầu nó chỉ có 4 cái góc này thôi, xong rồi mình hover vô thì cái line nó mới ra, nó kết nối 4 cái góc này vô với nhau thì sẽ ok hơn. Mình khá thích mấy cái loading này kia, nó mở ra cái trang này nó có sự kết nối. Rồi đó, layout này, mình thì không thích cái layout thì như nãy mình nói nó hơi rời rạc. Nếu là mình sẽ cải thiện thêm. Cái này cũng vậy, cái này mình cảm giác như là cái typo nó chưa có tốt lắm. Nếu là mình thì mình sẽ để cái slide này nó khác cái này có thể to lên, hoặc là cái số to lên. Rồi cái section này cũng được, nhưng mà nó bị cắt khó chịu á. Và cái layout trong cái card này mình cũng có thể improve nó thì nhìn nó ok hơn. Trang about có một cái chỗ nữa là cái hình này nè, mình thấy nó không có liên quan gì so với toàn bộ những cái trang khác. Cái hình nó rất là sáng, nó có cái noise, và cái text nó nằm ở trên đây, nó kiểu như là nó qua một cái trang style khác luôn á. Nó khác hẳn cái này. Rồi những cái mũi tên này nó không có align với cái này, nó không có đều á, bị lệch, nhìn nó sai. Rồi ví dụ như là bạn đã làm cái custom cursor là cái con chuột nó có hình như thế này, thì mình có thể improve nó bằng cách tăng tương tác cho nó. Mình nhấn vô thì 4 cái cạnh nó xoay hoặc là nó bung ra. Đây giống như là cái hình này đúng không, nó đi ra như vậy đó. Thì tại sao mình lại không apply hết vô những cái khác, thì nó sẽ kiểu lên một cái level khác đó. Như cái này nó cũng bung ra đúng không, mình chỉ cần pick một cái concept duy nhất là bung ra, và mình apply hết cho tất cả mọi thứ, nó sẽ đồng bộ và nó sẽ đẹp hơn. Ok. Và còn trang Word mình cũng có một cái chỗ mình không thích, đó là cái đoạn này nè. Cái đoạn này tự nhiên scroll thì cái này nó nhỏ xuống rồi nó ra cái này, mặc dù nếu mà nó không nhỏ xuống thì nó vẫn đủ chỗ để thấy, nên là nó hơi thừa thãi. Và cái này nó dùng effect y chang cái ở home á, thì mình nghĩ mình phải dùng cùng size luôn
chứ cái này mình thấy nó nhỏ hơn. Ok, nhưng mà nhìn chung thì đây là một cái website khá là gọi là có potential, và nếu là mình thì mình sẽ chấm khoảng 6 tới 6.5, 6.5 là được honorable mention. Ok, có nhiều mấy cái chi tiết mà mình khá là tiếc. Ví dụ như nãy mình có nói là những cái này hoặc là những cái custom cursor này, nhưng mà những cái đó mình nghĩ là bạn có thể cải thiện được, thì web nó sẽ đẹp hơn. Và phải tập thêm, phải luyện thêm về layout. Mình nghĩ về layout có nhiều chỗ nó vẫn còn đơn giản quá. Layout thì cách dùng font này nọ. Ok, thì đó là web của bạn Trí ha, Nexora. Ok, project tiếp theo là của bạn Đạt Nguyễn. Bây giờ mình sẽ review qua website của bạn Đạt Nguyễn. Ok, sau khi review qua cái website này thì mình cảm thấy là bạn cũng mắc một cái lỗi tương tự giống như bạn Sang. Đó là mình cảm giác như là cái layout này, cái kết hợp font này, cái font pixelate với cái font này nó không hợp, và layout nó cũng chưa có đủ gọi là chưa có đủ đẹp á, thì nhìn nó vẫn khá là rối và rời rạc. Những cái chi tiết nhỏ như là button này nó không đẹp á, nó quá to đi. Cái vuông này, cái icon này nó quá to và để nó trong cái box nó không đẹp đó. Và như cái cục này mình có thể explore thêm. Ví dụ như là ban đầu nó to đi, xong rồi mình scroll xuống thì nó có thể nhỏ lại, hoặc nó xoay, hoặc là nó fade đi. Cái đoạn cắt này nhìn nó không có được tự nhiên, tại vì nó có cái lớp màu trắng ở đây, cho nên là nhìn nó khá là sai á. Rồi icon đoạn này cũng dùng màu nó khá là khó nhìn. Layout ở đây cũng khá là cơ bản. Mình có thể explore thêm những cái chia như thế này là như hồi nãy mình có nói. Bên bạn Sang á, thì mình có thể explore thêm interaction, cho chữ to ra để cho cái layout nó đầy đặn hơn. Cái cục này nó bị cắt, nó rất là kỳ. Thay vì nó bị cắt như này thì mình có thể để cho nó fade. Ok, rồi cái đoạn này mình cũng thấy rất là khó hiểu khi nó list hai cái này. Nó list một cái list bên trái và một cái gallery bên phải này. Nó bên trái thì ban đầu mình tưởng nó tương tác được, nhưng mà nó không có tương tác được, cho nên là mình bị khó hiểu. Mình có thể làm kiểu này, nhưng mà ví dụ như là đang ở cái project số 1 đi, thì bên này nó hiện cái project số 1, khi mình scroll lên qua cái project thứ 2 thì nó mới active cái này, mấy cái này nó fade đi. Đó, rồi mình có thể nhấn để nó, ví dụ nhấn xuống cái số 4 thì nó tự scroll tới cái số 4. Đó thì nó hợp lý hơn, chứ như này mình cứ tưởng là nó bị lỗi gì đó. Ok, đó, cái footer thì mình cũng không thích được cái phông này. Hai cái phông này mình cảm giác nó kết hợp nhau không đẹp. Đây nó bị mất ngay chỗ cái mask, nó bị nhìn thấy được mấy cái chấm. Footer cũng khá là sơ sài.
cái đoạn này mình có thể thêm một cái call to action ở đây nè, mình để ngay giữa. Rồi trong trang gallery á, trong trang project á, thì cái navigation nó lại khác, cho nên mình thấy nó rất là nó không có giống trang ở ngoài đây, cho nên là nó không có đồng bộ. Trang này nó cũng cơ bản thôi, mà nó cũng bị lệch nữa, nó bị lệch, nó không có align đều. Okay. Bạn có thể xem lại những cái spacing, những cái pixel perfect nó rất là quan trọng. Ok, đó, thì đó là vài nhận xét về cái cảm nhận của mình. Cái này là cái filter mà cứ tưởng là cái đi qua page khác. Filter này mình có thể để nó fix ở dưới hay là cái gì đó cho đừng có nhầm lẫn với cái navigation, rồi nó mất mấy cái trang bên đầu, mấy cái đầu tiên luôn. Đáng ra những cái ví dụ như là about hay là contact, trang home vẫn phải giữ ở đây, chứ vô đây như là một cái trang khác đó. Ok, thì đó là cái cảm nhận của mình ha. Và nếu mà để cho điểm trang này thì mình cũng nghĩ là cũng chỉ tầm 4 thôi, 4 tới 4,5 thôi. Ok, vì là video đầu tiên nên mình nghĩ là mình sẽ dừng lại ở 3 dự án. Hy vọng là mọi người thấy hay và ủng hộ thì mình sẽ sớm làm những phần tiếp theo, vì còn khá nhiều project các bạn gửi cho mình chưa kịp làm, đặc biệt là những dự án từ link Behance hoặc là Figma. Còn những bạn mà mình đã review trong video này thì đó chỉ là góc nhìn và chia sẻ của mình. Nếu các bạn thấy hữu ích thì có thể coi nó như là feedback và các bạn cải thiện từ cái feedback của mình, còn không thì thôi cũng không sao. Và nếu mà cái feedback của mình làm các bạn không hài lòng hay gì đó thì cũng đừng có buồn hay là khắt khe với bản thân quá, vì với mình miễn là mình cố gắng trau dồi hàng ngày để cải thiện skill là được, không cần nhất thiết mình phải so sánh mình với ai hết. Còn bạn nào mà muốn mình review nữa thì cứ gửi qua page Facebook cho mình, có thời gian thì mình sẽ làm từ từ, làm hết. Và cũng là vì video đầu tiên nên là nếu có sai sót hay là có một vấn đề gì đó thì mọi người có thể feedback cho mình thoải mái, nhắn tin qua page cho mình. Và nếu có nhiều bạn ủng hộ mình làm video hơn nữa thì mình sẽ cố gắng làm nhiều chủ đề khác, như là process breakout để chia sẻ những quá trình làm dự án thực tế, hay là những cái bất kể cái chủ đề gì đó, vân vân và may may. Ok, cảm ơn mọi người đã xem hết video.